Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 11, sau khi biết tin Tần Vũ xuất hiện, rất nhanh, Vũ Hoàng cùng với Huyền Đế đã liền xuất phát đi tới lấy mạng Tần Vũ. Và cũng trong lúc đó, ở tại một nơi xa tại Phi Cầm nhất tộc, Hắc Vũ cùng với Bạch Linh, người vợ của mình đang phải chạy trốn hết sức căng thẳng. Hiện tại, hai người bọn họ đang bị địch nhân vây công rất ráo riết, bởi vậy lúc này họ chỉ còn biết chạy trốn mà thôi. Từ trên trời cao, công kích của đám người kia không ngừng lao tới người Hắc Vũ, khiến anh ấy phải liên tục chống đỡ. Có thể nói, lần bị truy sát này đối với Hắc Vũ là vô cùng nguy hiểm, điều này cũng bởi đối thủ của anh ấy mạnh hơn rất nhiều. Và cũng trong lúc đó, ở một nơi khác, sau khi Sử Tín xuất hiện, hắn ta đã ngay lập tức dùng sợi dây kết nối của mình cùng Hắc Vũ để tìm vị trí của chủ nhân. Thế nhưng trong lúc đó, Tần Vũ đột nhiên phát hiện có luồng tin tức đang dò xét nơi này. Và quả nhiên, Tần Vũ không có sai, đó là tin tức của Vũ Hoàng. Bởi vậy, ngay khi phát hiện ra vị trí của Tần Vũ, Vũ Hoàng đã liền giam Tần Vũ lại bên trong. Sau đó, hắn ta cùng Huyền Đế đã liền hành động. Nhưng theo đó, song kiếm trên tay hai người đồng thời huy vũ. Sau đó, nó liền bay lên không trung rồi từ từ hợp lại làm một. Nhất thời, từ trong không gian vô tận, một thanh trường kiếm khổng lồ đã liền xuất hiện và ngay lập tức phóng thẳng về phía Tần Vũ. Trong khoảnh khắc đó, Tần Vũ đã bị tin tức khóa chặt. Bởi vậy, anh ấy không thể tránh né. Chính vì thế, thanh kiếm kia đã xuyên qua người của Tần Vũ. Chịu một đòn này, thần khí chiến đi của Tần Vũ vỡ nát, anh ấy bị thương nghiêm trọng và ngay lập tức phải vào Thanh Vũ Tiên Phủ để trị thương. Chứng kiến đại ca mình bị hai tên kia đoạt mạng, Hầu Phí sắc mặt trở nên nghiêm trọng. Giờ đây, anh ấy đã phẫn nộ. Cầm hắc côn trong tay, Hầu Phí nổi giận gầm lên. Nương theo đó, một hư ảnh chân thân khổng lồ cũng liền xuất hiện. Cuối cùng, sau một hồi gầm thét khiến đất trời rung chuyển, Hầu Phí cầm hắc côn trong tay liền đánh thẳng về phía Vũ Hoàng cùng với Huyền Đế. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ đã ầm ầm bạo phát, khiến Vũ Hoàng và Huyền Đế cũng phải chống đỡ hết sức vất vả. Thế nhưng ngay lập tức, Vũ Hoàng cùng với Huyền Đế cũng liền phản công. Trong không gian vô tận, trường kiếm của hai người cũng liền phóng về phía Hầu Phí. Lúc này đây, trận chiến là vô cùng kinh người. Thế nhưng cũng đúng vào lúc đó, khi cuộc chiến đang căng thẳng thì Long Hoàng lại đột nhiên xuất hiện. Sau đó, ông cũng liền ra tay ngăn hai người kia lại. Tuy nhiên, hai người họ lại nhất định ra tay với Tần Vũ. Bởi vậy, Long Hoàng đã liền động thân, từ trên người ông, khí tức của mãnh tỏa ra. Nương theo đó, chỉ một quyền tung ra, ông đã đánh nát người Huyền Đế. Chứng kiến chuyện này, Vũ Hoàng nổi giận, ngay lập tức hắn ta liền hướng trường kiếm của mình tới Long Hoàng và công kích. Tuy nhiên đáng tiếc, với lực lượng của Vũ Hoàng vẫn còn quá yếu so với Long Hoàng, công kích của hắn không thể gây thương tổn gì. Bởi vậy tới cuối cùng, mọi người dừng lại, theo lời Long Hoàng, Tần Vũ trọng thương, Huyền Đế cũng phải trả cái giá tương tự vậy. Trận chiến chấm dứt, nhìn Tần Vũ không bị nguy hiểm tới tính mạng mà chỉ bị thương nhẹ, mọi người mới thở phào nhẹ nhõm. Còn Tần Vũ, khi Long Hoàng lại gần, ngay lập tức anh ấy cũng liền hướng về phía ông nói lời cảm ơn. Và để báo đáp ân tình này, ngay sau đó anh ấy cũng liền đi vào bên trong Khương Lan giới để gặp Ngao Vô Hư và nói chuyện với hắn ta. Sau đó ở bên trong, khi biết em trai đến gặp mình, Ngao Vô Hư sung sướng. Bởi vậy, hắn ta đã liền đi theo Tần Vũ ra bên ngoài cùng em trai nói chuyện. Và rất nhanh, hai người đã gặp nhau ở một nơi vắng vẻ. Lúc này, Ngao Vô Hư cùng Ngao Vô Danh, hai người nói với nhau rất nhiều chuyện. Sau đó, Ngao Vô Hư cũng kể cho em trai mình biết về chuyện khi xưa của mình cùng nghịch ương tiên đế dẫn đến việc mình bị giam giữ ở trong Vạn Thú Phổ. Có thể nói, cuộc chiến đó là một trận chiến không cân sức một chút nào, mặc dù nhìn qua, trận chiến có thể coi là khá cân bằng. Thế nhưng, ở bên trong đó, nghịch ương tiên đế quá mạnh, bởi vậy ông không cho Ngao Vô Hư một cơ hội thắng. Nghe xong chuyện này, Ngao Vô Danh cũng phải giật mình kinh ngạc, thật không ngờ chuyện lại là như vậy. Còn Tần Vũ, trong lúc hai người kia nói chuyện, anh ấy bước vào trạng thái tu luyện thì đột nhiên một chuyện vui ập tới. Sau trận chiến lúc trước, Tần Vũ phát hiện ra cảnh giới linh hồn của mình đã tăng lên rất nhiều, điều này làm Tần Vũ sung sướng. Thế nhưng, cũng trong lúc đó, khi tỉnh lại, Tần Vũ thấy hai người kia đang không ngừng tranh luận thì liền đi tới khuyên can. Và cuối cùng, trước sự khuyên bảo tới từ mọi người, Ngao Vô Hư cuối cùng đã lựa chọn cách tránh né và đi vào bên trong Khương Lan giới. Còn Tần Vũ truyền lời của Vô Hư tới Long Hoàng, sau đó anh ấy cùng Hầu Phí và Sử Tín lại tiếp tục hành trình đi tìm Hắc Vũ. Đến đây thì hết tập 12/5 Tinh Thần Biến. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.